Rồi ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Như vậy thì Saza đã được ra mắt trong tựa game Rise Kingdom rồi. Và trong video này chúng ta sẽ cùng nhìn về những cái chiến báo đầu tiên của Saza để xem là liệu cô nàng có xứng đáng để cho các bạn triệu hồi hay không. Mình phải nói luôn ấy, đó là mình không phải là người chơi có ý định lên Saza ở cái đợt tướng lần này. Bởi vì đối với mình thì Gia Cát Lượng Herman vẫn đang là một cặp tướng quá tốt. Nhưng mình vẫn muốn quay thử vài vòng để xem là liệu mình có thể triệu hồi được Saza không. Trước hết thì mình sẽ ấn miễn phí thử một phát nha anh em. Ui, chỗ này là được 2 triệu lúa. Ở đây nhân phẩm của tôi đen lắm anh em ạ. Rồi một phát giảm giá này, 50%. 800.000 vàng. Wow. Không ổn anh em ơi. X8 nào, một phát thôi. Ây ngon. Nice sướng. Ây, như thế này là mình được 9 tượng rồi anh em. Vậy là chắc chắn mình sẽ đủ tượng để triệu hồi Saza. Tại vì ngày mai mình sẽ quay miễn phí này, rồi giảm giá. Ngày mốt mình quay miễn phí giảm giá nữa. Mình sẽ đủ mốc 10 vòng. Và như vậy mình sẽ lấy được thêm 5 tượng Saza nữa, là đủ để cho mình triệu hồi được vị tướng này. Bộ skill của Saza thì mình đã làm video rồi. Và rất là nhiều anh em hiện tại đã không còn lạ lẫm với bộ chiêu của vị tướng này. Các bạn có thể xem lại những cái video cũ. Mình sẽ nói về những cái điểm đặc biệt của Saza trước khi chúng ta xem về những chiến báo. Đầu tiên đó là vị tướng này sẽ có hai cái vai trò khác nhau ở vị trí đi chính và đi phụ. Nếu mà đi chính thì Saza sẽ gây lượng sát thương đơn mục tiêu rất là cao với hệ số là 2008. Đây là một lượng sát thương cực kỳ lớn với mức nộ tiêu tốn chỉ là 1000 nộ nha anh em. Còn nếu mà đi phụ thì Saza sẽ hồi máu. Và Saza khi mà hồi máu ấy thì sẽ gây sát thương lên kẻ địch. Một số cái thông tin mình sẽ cung cấp cho anh em thông qua cái khả năng hồi máu này. Đó là cái sát thương thực này ấy, nó cũng sẽ được tăng sát thương dựa trên chỉ số mọi thiệt hại. Giống như hôm trước mình có làm video rồi. Có nghĩa là nếu mà anh em ở trong map KVK các bạn được tăng 40% mọi thiệt hại ấy, thì cái sát thương chiêu 1 này của Saza nó cũng sẽ được tăng lên. Để tránh việc các bạn nghĩ là cái sát thương kỹ năng ở trong map KVK thì lợi hơn, trong khi Saza thì không có được hưởng lợi từ cái việc boost 40% thiệt hại trong KVK nhé anh em. Mình muốn bổ sung thêm một chút nữa, đó là về cái việc đánh giá một vị tướng ấy là ngon hay không ngon. Thì mình nghĩ không thể nào dựa trên một số cái chiến báo đơn lẻ như thế này được. Ở trên màn hình anh em có thể thấy đây là chiến báo của Sargon. Vào thời điểm Sargon được ra mắt đấy, thì vị tướng này cũng đơn mục tiêu này, cũng debuff này, và cũng có những cái chiến báo nó rất là lời đúng không? Ví dụ ở đây anh em thấy là ở Sargon đánh với Quan Vũ Alex, thậm chí là gây cái tỷ lệ thương nặng chênh lệch rất là nhiều. Nhưng mà anh em có thể thấy là hiện tại không có ai sử dụng Sargon trên Open Field cả, trừ những người chơi mà đã lỡ lên Sargon rồi thì người ta mới dùng thôi. Nên là đối với mình thì chiến báo chúng ta cứ tham khảo. Còn cái việc ngon hay không thì chúng ta cứ nhìn vào cái số lượng Saza sắp tới được sử dụng ở các map KVK. Vị tướng gần nhất mà mình thấy là cộng đồng cũng bị hố ấy, đó là con Belipe đúng không? Rất nhiều người đã phân tích là Belipe sẽ ngon, sẽ debuff, sẽ có tác dụng khi swarm cờ. Nhưng mà thực tế thì Belipe hiện tại rất ít được sử dụng. Mình không nói nó phế, mình nói là nó không quá ngon và không quá vượt trội. Thì trong cái video này ấy, thì tất cả người chơi họ đều tháo hết trang bị, tháo hết vũ trang rồi. Cấp VIP là bằng nhau. Có chăng thì có khác một chút tới từ nền văn minh, nhưng mà mình nghĩ là nó cũng không quá ảnh hưởng. Và ở đây mình rất bất ngờ khi mà Nepkizoan, một cặp tướng từng là mạnh nhất của tựa game Rise Kingdom, mà để thua trước Saza, Gia Cát Lượng. Và thậm chí cung ấy còn bị counter bởi kỵ binh nữa. Kết quả chiến báo này các bạn có thể thấy là khi đi chính thì Saza khá là mạnh nếu đánh solo. Và anh em nhìn vào cái dòng hồi máu thì các bạn thấy là Saza cũng hồi được gần 20.000 máu. Và đây cũng là cái yếu tố để giúp Saza chiến thắng khi mà solo 1-1. Tiếp đó khi mà đổi ngược lại giữa Nepkizoan và Gia Cát Lượng Saza thì chúng ta thấy là Gia Cát Lượng Saza vẫn win với một cái tỷ lệ mình nghĩ là khá là xít sao. Mình tự tin có thể nói là nếu mà trên Open Field thì Gia Cát Lượng Saza dựa trên cái chiến báo này không thể ngon bằng Nepkizoan được. Tại Nepkizoan chạy nhanh và có cái lượng sát thương nó rất là tốt. Đến với chiến báo tiếp theo thì chúng ta có một cái sự thay đổi kết hợp tướng ở đây. Đó là Gia Cát Lượng Saza thì Gia Cát Lượng đi chính, Saza đi phụ nha. Khi Saza đi phụ ấy thì chiêu 1 của vị tướng này sẽ được hồi nhiều máu thay vì gây sát thương. Nên các bạn cũng thấy được cái lượng máu hồi của Saza lên tới con số là 71.000. Tuy nhiên thì kết quả chiến báo tổng thể mình nghĩ là chênh lệch khá là thấp, chỉ khoảng 1.400 lính thôi. Và Nepkizoan vẫn là người thua ở trong cái chiến báo này. Tiếp đó chúng ta có là Saza Ashurbanipal cũng giành chiến thắng trước
Nepkizoan. Chiến thắng này mình nghĩ là cũng khá là tốt khi mà lời được 2.300 lính. Cái lượng máu hồi tương tự nó vẫn là 19.600. Thì điều này cho thấy là cái độ dài của hai cái chiến báo test này nó cũng khá là bằng nhau. Thì Saza mới xài được từng đó skill. Nhưng mà cá nhân mình thì mình không nghĩ là Ashurbanipal là một con tướng đánh đồng quá tốt. Mình nghĩ đây là một vị tướng thiên về tình huống nhiều hơn, khi mà cung đang thiếu những cái vị tướng đánh đồng. Ví dụ các bạn có thể đánh là Gia Cát Lượng Herman, đúng không? Boudica Asher. Nhưng mà khi đã có Saza rồi thì mình nghĩ là người ta sẽ sử dụng Saza thay vì Ashurbanipal. Nên là cái cặp tướng này mình nghĩ là không phải một cặp tướng đánh open field quá mạnh. Saza kết hợp với Boudica P thì cũng giành chiến thắng trước Nepkizoan với hệ số chênh lệch rất là lớn, lên tới là gần 4.500 lính nha. Và anh em thấy là cái lượng hồi máu cũng cao hơn rất là nhiều, lên tới là 33.871 máu hồi. Điều này tới từ chiêu 4 của Boudica. Cứ mỗi khi mà Boudica tấn công đội quân khác ở ngoài đồng ấy, thì vị tướng này cũng có khả năng hồi phục một cái số lượng đơn vị bị thương nhẹ với hệ số hồi máu là 800. Thì các bạn thấy là Saza đi với Boudica thì hồi máu khá là nhiều, và điều đấy giúp cặp cung này giành chiến thắng trước cặp kỵ binh từng một thời là top 1 của game. Khi chúng ta đổi ngược vị trí của Boudica và Saza, Saza đi phụ thì các bạn thấy là hồi máu rất là nhiều. Con số hồi máu lên tới là 85.800 máu. Và các bạn thấy là chiến báo của Nepkizoan thì đã bị thua tiếp. Và ở đây thì chênh lệch mình nghĩ là ít hơn so với cái chiến báo Saza đi chính. Chúng ta tiếp tục có thêm một cặp cung độc dị nữa, đó là Saza kết hợp với Henry thì lại giành chiến thắng trước Nepkizoan luôn. Mình đang nghĩ không lẽ là Nepkizoan đuối đến vậy sao, khi mà ở đây cũng bị thua tới 3.000 lính thương nặng. Henry đi chính, Saza đi phụ thì cũng giành chiến thắng luôn. Và chênh lệch lính ở đây chúng ta có là 4.200. Thậm chí quốc tướng Ji Song Ji cũng thắng luôn được Nepkizoan anh em ơi. Chênh lệch lính ở chỗ này mình thấy là gần 8.000 lính nha. Ở công bằng mà nói thì Ji Song Ji có chiêu 4 tăng sát thương kỹ năng 50%. Trong khi Saza đi chính ấy, thì sát thương kỹ năng đã rất là cao rồi, 2.800. Và Ji Song Ji có khả năng hồi nộ nữa. Điều này khiến cho cặp cung này gây sát thương có vẻ là tương đối tốt. Tuy nhiên nếu mà chúng ta đổi cho Ji Song Ji đi chính và Saza đi phụ thì kết quả chiến báo xoay ngược 180 độ luôn. Nepkizoan giành chiến thắng áp đảo với chênh lệch là 13.200 lính. Có lẽ là Saza đi chính kết hợp với Ji Song Ji cũng là một lựa chọn mà anh em có thể cân nhắc ở trong thời gian tới. Sát thương rất là cao, đúng không? Mình nghĩ là nó khá là giống cặp Nepkizoan của kỵ binh đấy. Rồi ở đây thì cái ông test tướng này công nhận là ông có nhiều tướng cung thật. Chúng ta có thêm một chiến báo nữa là Saza Cyrus. Và Saza Cyrus thì cũng giành chiến thắng trước Nepkizoan. Tuy nhiên thì anh em thấy là số lượng thương nặng của Saza Cyrus là nhiều hơn 25.000 lính nha, do có cái khả năng hồi máu. Khi mà đổi ngược lại Cyrus đi chính và Saza đi phụ thì cặp cung này cũng thắng luôn, nhưng mà cực kỳ lỗ anh em ạ. Bị thương nặng lên tới là 31.600, trong khi thì Nepkizoan chỉ bị thương nặng có 24.300 thôi. Có vẻ như là Saza cũng khá là phù hợp để đi chính nhở. Rồi cuối cùng là con tướng thần thánh của tôi, Ramses đã xuất hiện rồi anh em. Vẫn win nha, vẫn win. Chỗ này là win được 500 lính anh em ạ. Vẫn win, khoảng cách khá là gần. Saza chính, Ramses phụ. Mình sẽ xem là Ramses chính, Saza phụ thì như nào. Khi mà Ramses chính, Saza phụ thì cũng win, nhưng mà bị lỗ nha anh em. Lỗ chỗ này gần 3.000 lính. Và cuối cùng là cặp cung mà mình mong chờ nhất, đó là Saza kết hợp với Herman. Thì kết quả chiến báo mình thấy rất là lời. Chỗ này là lời hơn 7.700 lính rồi nha anh em. Tại sao mình nghĩ đây là một cặp tướng nó kết hợp với nhau tốt? Tại vì Saza thì sẽ không có khả năng đánh lan, nên là bắt buộc phải kết hợp với một vị tướng đánh lan. Chúng ta có là Gia Cát Lượng với Herman. Tuy nhiên thì chiến báo này là Herman đi phụ. Mình muốn xem là Herman đi chính thì liệu có tốt hơn không. Và đây là chiến báo của Herman đi chính. Wow, Herman đi chính thì vẫn win. Nhưng mà kết quả trao đổi này thì thực ra cũng huề huề thôi. Một ông thương nặng 28.700, một ông thương nặng 28.400. Tính ra là Herman đi chính với Saza ở solo thì có vẻ không ngon lắm. Và cuối cái bài kiểm tra này ấy, thì chúng ta còn một vị tướng cung nữa là Artemisia kết hợp với Saza thì cực kỳ lỗ luôn. 32.000 lính với 19.800 lỗ lòi. Chắc chắn là Artemisia hiện tại không đánh được nữa rồi. Ở đây thì chúng ta có một cái chiến báo nữa là Saza kết hợp với Nebuchadnezzar. Cái cặp này ấy thì người ta rút về giữa chừng nha. Nhưng mà anh em thấy là con Saza kết hợp với Nebu thì cũng đang bị lỗ khá là nhiều. Ở đây mình có thêm một số cái chiến báo test nữa, đó là về con Gigamet. Thì Gigamet Saza thì Gigamet xưa này đánh đầu vẫn rất là yếu rồi. Đánh lỗ lòi luôn anh em, 19.000 thương nặng, đổi bên này 9.500 là không được rồi anh em ơi. Tiếp đó là một chiến báo rất là độc dị là Saza Hera đánh với Nepkizoan. Mà thế quái nào mấy ông này toàn test với Nepkizoan nhỉ? Sao không test với con bộ binh để tôi ngó thử phát.
thì Saza Hera cũng thua nha. Mà bây giờ không biết là ngôn ngữ gì đây. Heracleos. Tính ra cũng đọc là Heracleos thật, nhưng mà tiếng hơi lạ. Mình không biết đây là nước nào, có thể là tiếng Đức. Tiếp theo thì cái video này có thêm một số cái chiến báo cũng khá là giống cái video hồi nãy, khi mà cũng là xài tất cả những cặp tướng cung. Tuy nhiên thì với số lượng lính mang ít hơn, đó là 100.000 lính, thì anh em cũng có thể thấy luôn những chiến báo ở đây nó khá là tương đồng với những chiến báo hồi nãy, đúng không? Đó, những cái chiến báo nào mà chúng ta thắng thì vẫn thắng. Ở đây thì có cả Gia Cát Lượng Herman. Mình nghĩ là Gia Cát Lượng Herman thì test làm gì ta? Tiếp tục chỗ này là Saza Ramses này. Những kết quả thì cũng tương đối giống hồi nãy. Tiếp tục là Herman Saza. Thì ở đây anh em thấy chiến báo 100.000 lính ấy, thì Herman Saza win được là 1.200 lính. Mình nghĩ khá là tốt. Có thể là do một số chiêu có tỷ lệ kích hoạt nữa anh em ạ. Đây là Saza Gia Cát Lượng, thì chúng ta cũng có chiến báo lời nhẹ nhẹ. Anh em cũng đừng quên là trong bộ skill của những vị tướng này ấy, nó có thể nó có những cái chiêu nó là kích hoạt theo tỷ lệ phần trăm nữa. Nên là cái điều đấy nó cũng có thể dẫn đến những cái sai số về kết quả một chút. Có một cặp tướng mà xuyên suốt những cái bài test này mình thấy khá là thú vị, đó là Saza Herman. Trước khi ra mắt ấy, thì mình đã nghĩ là Herman đi chính sẽ là một cái lựa chọn tốt hơn, do Herman có đánh lan cho đi chính ra skill trước. Nhưng mà trong những bài test này thì anh em thấy là Saza Herman rõ ràng cũng là một cái gì đó, đúng không? Cặp tướng này mình nghĩ là thỏa mãn đủ yêu cầu cho một cái cặp tướng cung đánh open field. Đó là chúng ta có tốc độ chạy, chúng ta có hồi máu, chúng ta có sát thương kỹ năng, chúng ta có đánh lan, chúng ta có cả debuff trúng độc tới từ Herman và debuff giảm tốc chạy tới từ Saza. Nên là mình nghĩ là cái cặp triển vọng nhất trong thời gian tới khả năng cao sẽ là Saza Herman. Khi chúng ta đem Saza Herman đánh với lại Gia Cát Lượng Herman ấy, thì kết quả chiến báo cho thấy là Saza Herman đã bị thua. Khoảng cách chênh lệch mình nghĩ cũng khá là lớn so với một cái chiến báo 100.000 lính. Đó là gần 1.000 lính bị thương nặng nha. Tuy nhiên nếu mà chúng ta đem Saza Gia Cát Lượng để đánh với lại Gia Cát Lượng Herman thì anh em cũng thấy luôn là Gia Cát Lượng Herman lại cũng để thua. Và cái thua này mình nghĩ là thua rất là nặng, khi mà Saza Gia Cát Lượng ấy đã win được là 2.300 lính gọi là thương nặng nha anh em. Và tiếp tục thêm một chiến báo mà mình cũng nghĩ là cũng rất bất ngờ luôn, đó là Saza Archer đánh với Gia Cát Lượng Herman. Thì Saza Archer cũng win, thậm chí là còn win nhiều hơn cả Saza kết hợp với Gia Cát Lượng và Saza kết hợp với Herman. Win ở đây là lên tới 3.000 lính thương nặng các bạn. Wow. Nhưng mà ở đây thì chúng ta cũng phải công bằng một chút, đó là Gia Cát Lượng Herman thì sẽ là một cặp tướng thiên về đánh lan, đánh open field. Còn Saza thì sẽ có cái sát thương đơn mục tiêu cao. Nên cái việc là Saza kết hợp với những con tướng khác ấy, có thể solo thắng Gia Cát Lượng Herman, mình nghĩ cũng là một điều hợp lý, đúng không? Chứ Gia Cát Lượng Herman đã đánh AoE 5 mục tiêu rồi, đúng không? 4-5 chiêu AoE trong cặp Gia Cát Lượng Herman mà lại còn solo khỏe nữa thì nó cũng hơi vô lý một chút, phải không anh em? Và điều này càng được thể hiện rõ hơn khi mà chúng ta có cái chiến báo của Henry kết hợp với Saza đối đầu với Gia Cát Lượng Herman, thì cũng win chỗ này lên tới là 6.300 lính thương nặng. Thì hai con tướng đơn mục tiêu đánh với hai con tướng đa mục tiêu, nên là solo mình nghĩ win cũng là một điều không quá khó hiểu. Và đó là tất cả những cái chiến báo bước đầu mà mình thu thập được xung quanh vị tướng Saza Ardor trong tựa game Royal Kingdom. Sau khi cảm nhận qua một lượt ấy, thì có lẽ điều mà khiến mình bất ngờ nhất đó là Saza đi chính có vẻ đang cho một cái kết quả tốt hơn ở những cái bài test solo. Nhưng mà mình xin nhấn mạnh lại một lần nữa, đó là những cái bài test này nó chỉ mang một cái giá trị cho anh em tham khảo mà thôi. Bởi vì mình tin ấy là khi những cái người chơi ở những cái map KVK, các bạn đem cái đạo tướng Saza ra các bạn sử dụng ấy, nếu mà thấy ngon thì ngay lập tức các bạn có thể cảm nhận được luôn. Cũng tương tự những cái trường hợp với Bailey, hay gần đây nhất mình mới lên là William đi. Thì trước khi lên William mình cũng nghĩ William sẽ là một cái vị tướng gì đấy kiểu rất là khủng khiếp, rất là mạnh khi mà kết hợp với Lưu Triệt. Nhưng mà thực tế cho thấy là cái khoảng cách từ William Lưu Triệt đấy đến SC Lưu Triệt hoặc là Lưu Triệt Alex nó không cách quá nhiều các bạn. Tức là mình đồng ý là nó là một cặp tướng tối ưu nhất cho Lưu Triệt, nhưng mà nó không phải là một cái vị tướng quá khủng khiếp. Và trước mắt thì mình nghĩ là Saza cũng có thể sẽ rơi vào trường hợp như vậy. Những kết quả test nó chỉ để tham khảo mà thôi. Còn cái việc mà vị tướng đấy mạnh hay không thì chúng ta cần phải chờ một thời gian nữa. Có thể phải mất đến tầm 1 tháng khi mà nhiều người chơi triệu hồi Saza và sử dụng ở trong game, thì lúc đấy kết quả đánh giá mình nghĩ là sẽ chính xác nhất. Còn hiện tại nếu mà anh em đang phân vân việc là có nên lên Saza hay không, mình khuyên là các bạn cứ lấy tượng triệu hồi giống như mình đi. Ví dụ vài hôm nữa mà nhiều người chơi người ta thấy ngon thì các bạn lên cũng không có muộn.
Ở đây có một số anh em lại hay trêu mình, anh em lại hay bảo là ở ngày xưa ông cũng nói thế về con Nepki rồi về con Hoắc Khứ Bệnh cuối cùng cũng lên. Nhưng mà các bạn phải hiểu ấy, đó là những cái người mà người ta đã lên con tướng rồi thì kiểu gì người ta cũng khen ngon. Tôi thấy đa số là như vậy anh em. Mình không muốn quy chụp quá, nhưng mà ví dụ đi, những cái người lên Sargon ấy thì thường người ta sẽ khen Sargon ngon. Những cái người mà lên Belipe thì người ta cũng sẽ nói Belipe ngon. Chứ chả lẽ bây giờ người ta lên người ta lại bảo là vị tướng đấy chơi không ra cái gì, đúng không? Thì chả khác nào người ta sai cả. Mình nghĩ đấy là một điều dễ hiểu thôi. Tổng kết lại, đó là chiến báo của Saza solo mình nghĩ khá là tốt với việc là cho Saza đi chính. Còn đương nhiên cái khả năng của Saza ấy, đó là còn búp máu cho đồng đội trên open field này, rồi tăng phòng thủ cho đồng đội. Nói chung là Saza sẽ có khá là nhiều cái hiệu ứng cho đồng đội. Nhưng mình xin nhắc lại một chút về cái khái niệm đó là đóng góp âm thầm trên open field. Tức là những cái hiệu ứng này của Saza ấy, đúng là nó sẽ giúp cho những cái đạo quân khác trên open field nó mạnh lên. Và thực tế có rất nhiều đạo quân có thể làm được điều đó, đúng không? Chúng ta có ví dụ như là Herman đi. Herman có thể gây debuff trúng độc lên đối phương thì các bạn cũng sẽ gây sát thương nhiều hơn lên kẻ địch, đúng không nào? Hoặc là chúng ta có như Doan và William Worley đi. Đối với William Worley ấy, thì vị tướng này cũng có khả năng búp khiên cho đồng đội và xóa cái hiệu ứng làm chậm cho đồng đội này. Hoặc là đối với Doan đi thì Doan cũng có khả năng búp nộ và búp sát thương cho đồng đội. Còn anh em thì sao? Liệu anh em nghĩ là Saza có phải là một vị tướng sẽ đưa cung thủ từ trong hang đi ra để sánh ngôi với bộ binh hay không? Và chia tay với anh kỵ binh ở trong hang đã khá là lâu rồi. Thì anh em nhớ bình luận cảm nghĩ phía bên dưới nhá. Tất cả đóng góp của anh em sẽ đều giúp mình làm những cái video tốt hơn trong tương lai. Chúc anh em chơi game vui vẻ và hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.